Xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, hiện nay có rất là nhiều bạn trẻ mong muốn được học cái môn kinh dịch dự đoán này. Nhưng các bạn ấy cũng không biết là bắt đầu từ đâu, đọc sách nào, hỏi ai. Lúc đầu tôi cũng như vậy, cũng bỡ ngỡ như vậy. Qua một quá trình, qua một giai đoạn thời gian thì dần dần tôi cũng tích lũy được một số cái kinh nghiệm về cái vấn đề này. Thế thì tôi mở cái kênh này với mong muốn hướng dẫn các bạn, chia sẻ với các bạn về những cái kinh nghiệm mà tôi có được trong quá trình đó. Thì bất kỳ ai trước khi bước vào cái lĩnh vực nghiên cứu, học tập cái môn học dự đoán này đều phải bước qua một cái bộ sách. Bộ sách đó được gọi là kinh dịch. Dù mà học bất kỳ cái môn dự đoán nào khác nữa cũng đều phải nghiên cứu cái môn kinh dịch này trước, cái cuốn sách kinh dịch này trước thì mới có đủ cái kiến thức để mà học những môn khác. Như ngày hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn kinh dịch là cái gì và một cái số khái niệm mà ta thường gặp trong quá trình học tập. Kinh dịch là gì? Kinh dịch nó là một cái bộ sách do nhiều người nghiên cứu, hoàn thành nó. Bộ sách này nó có từ cái thời năm 1046 trước công nguyên cho đến tận bây giờ, nó vào có khoảng độ hơn 3.000 năm. Nó là một trong 3 cái bộ sách kinh điển của Trung Quốc sau kinh thi và kinh thư. Vậy nội dung của bộ sách này nói về cái gì? Chúng ta đi phân tích chữ kinh dịch để ta hiểu cái nội dung của nó. Kinh, chúng ta hiểu nôm na là chân lý. Chân lý là cái luôn đúng. Nó không phụ thuộc vào cái ý chí chủ quan của con người. Ví dụ như là bất kỳ ai đều phải trải qua cái quá trình sinh lão bệnh tử, sinh ra, già, bệnh, chết. Ai cũng vậy. Không ai thoát được 4 cái quá trình đấy. Đấy là chân lý. Chữ dịch. Dịch có nghĩa là thay đổi, biến dịch, biến hóa. Như vậy, kinh dịch, nội dung của nó chính là nói về cái chân lý biến dịch, biến hóa, thay đổi của bản hữu. Đó là nội dung của bộ sách kinh dịch. Bộ sách này do nhiều người hoàn thiện và tập hợp những người này hình thành nên một trường phái, ta gọi là phái dịch học. Chúng ta nghiên cứu cái bộ sách kinh dịch này thì cái môn học liên quan đến nó ta gọi tắt là môn dịch học. Đây là những cụm từ ta rất hay gặp trong quá trình ta nghiên cứu và học tập môn dự đoán họa phúc cát hung. Thế thì cái cơ sở của cái môn dịch học này là cái gì? Chúng ta đi vào hai nhỏ. Cơ sở của môn dịch học. Cơ sở của môn dịch học này dựa trên lý thuyết về âm dương.
Người xưa cho rằng, cũng không hẳn người ta cho rằng, người ta phát hiện ra mọi sự vật hiện tượng trong thế giới này, trong vũ trụ này, nó đều tồn tại hai mặt đối lập nhau, và người ta gọi cái danh từ chung là âm và dương. Ta ký hiệu nét liền là tượng trưng cho dương, nét đứt tượng trưng cho âm. Âm dương này chồng lẫn lên nhau nhiều lần thì nó sẽ tạo ra bát quái. Tám quái. Và cái bát quái này cũng chồng lên nhau 8 lần, thành 8 lần 8 ra 64 quẻ. Cái này được gọi là 64 quẻ này được gọi là trùng quái. Và bát quái này được gọi là đơn quái. Và chúng ta lấy cái 64 quẻ này, chúng ta có thể biểu diễn được tất cả các sự vật, sự việc, hiện tượng, từ trên trời xuống dưới đến dưới đất, sự việc của con người, rồi đến những sự việc như là ăn, uống, cưới, hỏi, chiến tranh, vân vân. Tôi lấy ví dụ. Ta lấy quẻ sư, biểu thị là gì? Quân đội. Biểu thị về mặt tình yêu nam nữ thì ta lấy quẻ hàm. Về đạo vợ chồng thì ta có quẻ hằng, vân vân và vân vân. Cái mục cơ sở của dịch học này hôm nay tôi chỉ nói lướt qua, thoáng qua thôi, để các bạn có một cái gì đó nó áng áng trong đầu thôi. Còn đi vào chi tiết thì sang bài sau tôi sẽ đi vào chi tiết về cái lý thuyết âm dương tạo ra bát quái, tạo ra 64 quẻ này. Sang mục 3 nhỏ, một số cái khái niệm khác nữa. Chữ dịch. Ta trở lại chữ dịch. Ở trên ta đã nói dịch là thay đổi, là biến hóa. Nhưng ngoài ra dịch nó còn gồm ý nghĩa là dịch là giao dịch. Giống đực giống cái, tương giao tương cảm nhau mà sinh hóa. Có nam có nữ thì mới nên xuân, rồi có tình yêu, rồi thành vợ chồng, rồi sinh con đẻ cái, có cha con, có quân thần, có lễ nghĩa, sinh hóa. Đó là giao dịch. Một cái khái niệm nữa là cái khái niệm về bất dịch. Dịch là thay đổi, nhưng cái thay đổi đó thì không bao giờ thay đổi. Nghe này có vẻ rất trừu tượng, tức là dịch thì bất dịch. Cái luật bất dịch này nó có hai luật. Luật thứ nhất là luật thịnh cực rồi phải suy. Ví dụ trăng rằm 15, qua ngày đó dần dần trăng phải khuyết. Ngày nóng nhất trong năm thì qua ngày đó rồi cũng dần dần hết nóng. Ngày lạnh nhất trong năm thì qua ngày đó dần dần hết lạnh. Đó là cái luật thịnh cực và phải suy. Thịnh cực rồi phải suy.
Và trong ứng dụng lục hào dự đoán, chúng ta rất là hay gặp cái trường hợp này, là cái câu nói cực thịnh tất phản, vật cực tất phản. Tức là khi ta chọn một dụng thần mà cái dụng thần đó có ngũ hành nó quá vượng hoặc là quá suy, thì nó sẽ thay đổi cái cát hung của quẻ, nó phản lại, phản tác dụng. Nếu là cát thì nó lại trở thành hung, mà nếu nó là hung thì lại trở thành cát. Đó chính là cái luật thịnh cực thì phải suy. Luật thứ hai nó là luật phản phục. Phản phục là gì? Xuân hạ thu đông rồi lại trở lại xuân hạ thu đông, hết ngày đêm lại trở lại đến ngày đêm. Đó là luật phản phục. Một khái niệm nữa chúng ta cần hiểu, đó là khái niệm dịch lý. Dịch chúng ta đã biết rồi, là thay đổi, là biến đổi, biến hóa. Lý ở đây là chân lý, chính là gì? Cái chân lý biến hóa, biến đổi của vạn hữu. Cái này nó biến đổi với mọi không gian và thời gian, nó không phụ thuộc vào không gian và thời gian, là cái chân lý biến hóa, biến đổi. Và có một cái chúng ta cũng thường gặp một cái thuật ngữ là thuật ngữ lý dịch. Lý dịch thì lý ở đây chúng ta hiểu nó là lý lẽ, dịch thì chúng ta đã biết rồi, là cái lý lẽ biến đổi, biến hóa. Nó có hơi khác nhau một xíu thôi. Vậy bài ngày hôm nay chúng ta làm quen một số khái niệm. Kinh dịch là gì? Dịch học là cái gì? Đấy. Rồi nội dung của kinh dịch, rồi là cơ sở của dịch học và một số khái niệm khác. Bài sau tôi sẽ đi sâu vào cái vấn đề nội dung cơ sở của dịch học này, để các bạn hiểu rõ hơn cái nền tảng của cái trường phái, của cái môn học dịch học này. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Hẹn gặp lại các bạn vào bài lần sau. Thân ái chào tạm biệt các bạn.